cái tinh trùng của chồng á là nó không chịu bơi mấy. Nó có tinh trùng nhưng mà đa phần tinh trùng nằm im. 68% là không di động và không tiến tới là 15%, tổng cộng này là tận 83% lận. Đấy, thì có 17% tinh trùng chịu bơi thôi, như vậy là hai vấn đề luôn. Hình dạng của bình thường thì 3% cũng được. Tuy nhiên thì hai vấn đề kết hợp lại với nhau, cả chồng cả vợ nữa. Thế thì bác sĩ ở dưới Từ Dũ người ta cũng đã tư vấn thụ tinh ống nghiệm rồi. Ok. Thế thì bây giờ bác Hạnh sẽ tư vấn về thụ tinh ống nghiệm cho mình luôn, chứ không cần phải tư vấn về các phương pháp để điều trị có con nữa. Bởi vì tất cả các phương pháp đều có con, đều khó khăn đối với mình hết. Chỉ có mỗi một mình có một cái con đường để thụ tinh ống nghiệm là nó dễ có bầu hơn thôi. Thế thì thụ tinh ống nghiệm có nghĩa là thế nào? Có nghĩa là không thụ thai trong cơ thể mình, mà thụ thai bên ngoài cơ thể mình trong ống nghiệm ấy, người ta gọi là thụ tinh ống nghiệm. Cái quy trình của nó bao gồm, thứ nhất là mình xét nghiệm toàn bộ cả vợ cả chồng. Hai vợ chồng bắt buộc phải có chứng minh nhân dân kết hôn. Đấy. Xong đấy khi đó mình xét nghiệm xong không có trục trặc gì về phần xét nghiệm á, thì mình sẽ tiến hành kích trứng, có nghĩa là kích thích buồng trứng. Mỗi tháng người phụ nữ có một quả trứng lớn lên thôi, nhưng mà mong muốn của mình là nhiều trứng để mà mình tạo ra nhiều cái phôi. Sau đấy thì mình chuyển cái phôi vào trong cái tử cung của mình mang thai. Thế thì kích thích buồng trứng có nghĩa là mình sẽ tiêm thuốc, không có uống nữa. Có thể kết hợp cả uống cả tiêm, tuy nhiên uống là phần phụ thôi, tiêm mới là chính. Thì tiêm đâu đấy khoảng 9 đến 10 ngày gì đấy, tùy theo cái trứng của mình đáp ứng với cái thuốc nha. Mình sẽ tiêm thuốc vào ngày 2 vòng kinh. Đúng rồi, nghĩa là hôm nay có kinh được tính ngày 1 và ngày mai mình sẽ được tiêm thuốc. Tiêm thuốc thì mình sẽ được các cô hướng dẫn ngày đầu tiên. Sau đấy thì mình về nhà mình có thể tự tiêm. Có thể là mình sẽ nhờ các cô ở đây tiêm, có thể nhờ các cô điều dưỡng hay là nữ hộ sinh ở đâu tiêm được. Tiêm dễ dàng, tiêm ở dưới da bụng, véo da bụng lên, sau đấy mình tự tiêm được. Sau đấy bác Hạnh sẽ siêu âm theo dõi nang noãn đấy, dựa theo cái trứng của mình và cái phác đồ điều trị đấy. Nếu trứng mà nó kém đi thì mình có thể phải tăng liều hoặc là đổi thuốc hoặc là kết hợp thuốc. Còn nếu mà trứng mà nó tốt rồi thì mình cứ giữ nguyên liều, chẳng hạn như thế. Thì tùy theo cái trứng của mình đáp ứng. Nhưng mà với cái độ tuổi của mình sẽ kích trứng nhiều hơn và nhiều tiền hơn so với các cô trẻ là điều chắc chắn rồi. Hàm lượng, liều lượng cái thuốc nó sẽ cao hơn, và cái thuốc kích trứng thì nó mắc. Thì tổng cộng cái chi phí để thụ tinh ống nghiệm đâu đấy khoảng 80 đến 120 triệu. Chi phí nó bao gồm kích trứng khoảng độ 20 đến 30 triệu, có nghĩa là tiêm thuốc vào cơ thể mình đấy. Tiền chọc trứng ấy là bệnh viện, mình ra bệnh viện. Đấy, sau đấy thì mình được lấy trứng cơ thể của em ra ngoài. Sau đấy thì lấy tinh trùng bơm vào quả trứng để tạo ra cái phôi. Thì quá trình chọc trứng đấy người ta cũng tính khoảng 3 đến 40 triệu. Sau đấy thì quá trình là mình sẽ tạo phôi sau thì tùy theo mình có sàng lọc hay không để xem cái phôi nó bình thường hay không nữa. Sau đấy tháng sau hoặc là tháng sau nữa tùy theo mình sẽ chuẩn bị nội mạc để mình chuyển cái phôi kia vô. Đấy. Quy trình bao gồm kích thích buồng trứng, chọc trứng và chuyển phôi. Có 3 quy trình đấy. Thì kích thích buồng trứng siêu âm toàn bộ ở đây, chọc trứng ở ngoài Hà Nội, tiêm thuốc ở đây hết. Còn chọc trứng ngoài Hà Nội, sau đấy chuẩn bị nội mạc tử cung ở đây. Ngày chuyển phôi cũng ra Hà Nội, bởi phôi của mình để ngoài đấy. Chung quy lại mình sẽ đi bệnh viện 2 lần, một lần chọc trứng và một lần chuyển phôi. Thay vì mình cứ phải đi tới đi lui rất nhiều lần, thì ở đây làm cái khâu rất nhiều khâu, khoảng 70% ở đây rồi. Mà thật ra là 83 này trong giấy tờ thực tế thì còn nhiều hơn cái này nữa là 81 cơ. Ui, thế cho nên là AMH của mình bao nhiêu? Dạ. AMH là dự trữ buồng trứng bốn mấy lần bốn. Đấy, cho nên là mình phải nhanh chóng để làm thụ tinh ống nghiệm, không thì hết trứng mất lại phải xin trứng. Với lại là cũng có, tại vì cũng không mới có em bé lớn rồi, tính là không sinh nữa, nhưng mà đùng phát lại bên nội họ đòi sinh năm nay này. Biết kịp không? Áp lực thế. Dạ. Có nghĩa là Ui dồi ôi, có con lắm. Thôi bây giờ thế này nha, đừng áp lực quá. Sẽ làm tất cả mọi thứ nha. Tất cả mọi thứ thì làm càng nhanh càng tốt. Thế thì bây giờ xét nghiệm của mình thì các cô sẽ kiểm tra. Đủ rồi thì không cần phải làm nữa. Còn thiếu cái gì thì sẽ bổ sung cái đấy. Xong bây giờ mình chờ có kinh ngày 2. Có mới gửi vô. Để mình được ra tiêm thuốc. thấy cũng nhiều tuổi với sức khỏe không tốt đó. Bảo là đứa em dâu nó mang hộ, Không. Được không? Trên thế giới Việt Nam là chưa có phép cho mang thai hộ. Trừ khi mình được chứng minh là mình bị một cái bệnh lý không thể mang thai. Một là cắt tử cung rồi, hai là mình bị một bệnh lý tim mạch gì đấy không thể mang thai. Còn mang thai hộ có, Việt Nam cho phép. Tuy nhiên với trường hợp của mình thì không được. Trường hợp mà ví dụ bản thân mình chứng minh là mình mất tử cung này, hoặc là bị một cái bệnh lý gì không thể mang thai được thì mới được về mặt y khoa. Thế còn bây giờ thì bắt buộc mình phải mang thai. Ủa sao kỳ vậy? Đấy, trả lời luôn câu hỏi của em là ngày 27 dư.
Mình xin chứng được chứ không có mang thai hộ được nhá. Xin Dạ. chứng thì được. Xin chứng của người. Đúng rồi, ví dụ bây giờ ấy, mình kích trứng mình không có trứng, thì mình có thể xin trứng người khác, sau đấy kết hợp với tinh trùng chồng vẫn phải mình. mang. Đúng rồi, ai mang cho mình, con mình ai mang. Dạ. Dạ. Thế người khác mang thì con người khác, đúng không? Dạ. Con người khác thì thôi bảo ông chồng đi luôn, thế rồi ông tự làm trực tiếp đỡ tốn mấy trăm triệu, hiểu không? Dạ. Hiểu vấn đề không? Dạ. Dạ. Nhưng mà bên chồng bảo là có kịp được năm thìn để mà tiến hành. Không ai trả lời câu đấy được. Bởi vì kích trứng xong mình có biết được bao nhiêu trứng, rồi kết hợp được bao nhiêu phôi, rồi chuyển phôi nó có đậu hay không, làm sao ai biết được, đúng không? Không ai trả lời được cái câu là có kịp năm thìn hay không, không ai trả lời được. Ví dụ bây giờ mình 20 tuổi, mình 20 tuổi bác sĩ trả lời được. Bây giờ 40 mấy tuổi thì sao mà biết được, lỡ kích trứng nó trả lên trứng thì làm sao, hiểu không, hiểu vấn đề không? Đó, cho nên là không nói được cái câu có thìn hay không thìn được đâu. Bây giờ chỉ mong muốn là mình hiếm muộn, mình mong con thì bác sĩ sẽ làm thụ tinh ống nghiệm và các bước như thế. Thì mình sẽ kích trứng đâu đó 9-10 ngày chọc trứng ra. Đó, thì mong là nhiều trứng. Sau đấy kết hợp với tinh trùng của chồng tạo ra cái phôi. Thì bệnh viện họ sẽ thông báo cho mình được bao nhiêu phôi ngày 3 rồi bao nhiêu phôi ngày 5. Đấy, sau tháng sau mình mới chuyển phôi được, đúng không? Mình phải chuẩn bị nội mạc mới chuyển phôi được. Thì thuận lợi, giống như là mọi thứ nó thuận lợi lắm thì kịp. Thế còn nó không thuận lợi thì cũng không dám hứa trước được. Thì làm cố gắng hết sức thôi. Cái IMH 1.46 thì cũng bắt đầu giảm rồi nhá. Bác Hạnh năm ngoái làm là 2.6 đấy. Mà được 5 phôi xét nghiệm còn có 1 phôi bình thường thôi, còn 4 phôi lỗi hết đấy. Đấy cho nên không, mình lại còn sinh năm 81 nữa mà bây giờ mới làm. Bây giờ là 43, 44 tuổi rồi đấy, không phải bình thường nữa đâu. Cho nên là cái cơ hội có con không sinh đó, nhưng mà đừng phát lại đòi sinh. thì bây giờ mình đòi sinh thì mình làm cố gắng hết sức thôi. Chứ còn áp lực quá thì nó sẽ làm cho mình nó giảm cái kết quả. Không bao giờ được, không có. Đúng rồi, chỉ trừ khi vẫn được, nhưng mà trừ khi mình không có khả năng mang thai. Đúng rồi. Đấy là ở Việt Nam. Thế còn mình đi nước ngoài, mình đặt vấn đề nước ngoài nó khác. Còn tại Việt Nam thì không được, đúng chưa? Nước ngoài thì có thể người ta sẽ cho mang thai hộ, nhưng mà tìm hiểu, bác Hạnh thì không hiểu luật nước ngoài. Ở Việt Nam thì là không được mang thai hộ khi mà chưa có chỉ định. Rồi, tiếp, có câu hỏi gì nữa không? Đấy, thì nếu mà quyết định làm thì ngày 2 vòng kinh mình sẽ quay trở lại đây. Rồi xong rồi đó chị. Cầm theo toàn bộ chứng minh nhân dân kết hôn 2 vợ chồng. Rồi toàn bộ xét nghiệm luôn. Những phụ nữ lớn tuổi này, đúng không? Này chị cầm luôn chị. Mình đã đi khám hết rồi. Trước Tết vài tháng đi. Đấy thì toàn bộ quy trình thụ tinh ống nghiệm như thế. Đấy. Mình áp lực bởi vì mình lớn tuổi, xong rồi mình lại còn phải sinh năm nay. Và giấy tờ 83, tuổi thực lại 81. Ví dụ vài năm trước, 10 năm trước thì chẳng ai quan tâm đến cái chuyện mình quá 2 tuổi làm gì. Ví dụ cô 22 với 23, 24 thì giống nhau. Nhưng mà cô 41 với cả 43 lại khác nhau. Trên 35 tuổi là cái nội tiết là nó sẽ kém đi dần, và trên 40 tuổi là nó suy giảm kinh khủng lắm. Cái tờ siêu âm nào cho bác mượn cái tờ siêu âm nào ở đâu? Từ cũng có tờ siêu âm nào đã xem cái trứng đấy. Như là có mà ta. Đầy đủ mà Thì tìm đi, tìm cho bạn cái tờ siêu âm. Không thấy tờ siêu âm đâu. Có đây. Đây em trả kết quả. Ba nang ha. Bên có ba nang rất ít, nói luôn ít trứng, ít nang. Tại bạn phải nhìn cái nang này đó. Bên có được ba nang bé tí này, ba nang là ít đấy. Cho nên cơ hội mà được phôi được nang là còn trông chờ vào cái trứng đấy. Mà bây giờ hỏi là thế thì em được cái khả năng có bầu được bao nhiêu % thì bây giờ phải kích trứng lên để biết được. Có trứng thì sẽ có con, tuy nhiên thì bây giờ chưa kích trứng nên chưa biết thế nào. Đấy, mình về mình bàn bạc lại. Sau đấy thì ngày 2 vòng kinh nếu mà mình đồng ý thì mình sẽ lên đây để kích trứng. Kích trứng sau đấy thì 9-10 ngày sau thì mình sẽ được đi được tiêm một mũi rụng trứng. Sau đấy thì mình sẽ đi lấy tinh trùng của mình, chọc hút trứng ra ngoài, sau đấy lấy tinh trùng của chồng tạo ra cái phôi. Tạo ra cái phôi sau thì nếu mà may mắn nữa thì phôi ngày 5 tốt, thế thì tháng sau mình chuyển phôi thì cùng lắm là 2 tháng. Đúng rồi. Như vậy là 2 tháng nữa mình sẽ mang bầu, nếu thuận lợi. Nếu thuận lợi. Ok chưa? Ok nhá. Ok.
Cảm ơn bạn đã xem hết video cùng với bác sĩ Hồng Hạnh. Để không bỏ lỡ những video tiếp theo, hãy bấm vào nút hình tròn ở giữa màn hình hoặc có thể xem những video của bác Hạnh ở bên tay trái hoặc bên tay phải. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video kế tiếp.